Xin chào các bạn. Như các bạn cũng đã biết rằng đại dịch Corona đang diễn ra tại Trung Quốc rất nghiêm trọng hiện nay khiến cho rất nhiều người chết và điều này ảnh hưởng không nhỏ đến Việt Nam của chúng ta. Người dân Việt Nam tự bảo vệ mình bằng cách mua các loại nước rửa tay nhanh và khẩu trang y tế khiến cho mặt hàng này trở nên khan hiếm và đắt đỏ, có tiền chưa chắc gì ta đã mua được. Nhưng cái khó ló cái khăn. Sau đây tôi xin được phép giới thiệu cho các bạn cách làm khẩu trang bằng khăn vải khô đa năng tại nhà. Khăn vải khô đa năng này các bạn có thể tìm mua ở các shop bán hàng cho bé như là Con Cưng hoặc là Kids Plaza. Nếu các bạn không tìm được loại khăn vải khô đa năng này thì chúng ta có thể mua loại khăn giấy ướt. Sau đó chúng ta đem phơi khô thì cũng có thể được gọi là khăn giấy khô. Và cách làm cụ thể như sau. Với khẩu trang đơn giản dễ làm như thế này, tôi mong rằng có rất nhiều người không phải khốn đốn vì tiền mua khẩu trang nữa. Chúc các bạn thành công.